Kìa, vô luôn rồi. Mình bắt nhiêu bắt, còn nhiêu mình đi phóng sanh đi. Để thôi ở bên đây. Sâu rổ xuống cái câu mà sao mày lót lót ở trên thì dính. Sạc luôn. Cái sạc các bạn ơi. Sạc luôn. Sạc luôn nè. Cái đó cá. Sạc nè. Ý có con gì nó đạp nó nè. Cái gì á? Gì là gì? Cái gì bự á? Mùa này là mùa người ta xúc cái rô nha các bạn. Hết nè. Hết nhái chứ hết gì. Cái rô non nhóc kìa. Ê. Bên này. Có gì nè? Lâu không hái cái lóc không con gì. Tào lao. Nó bự lúc kia. Ê, nó nhảy. Cái lóc con. Ủa cái lóc này cũng trọng trọng rồi. Dẹp vô. Một con ơi. Hôm nay bắt sướng quá. Cái nào cũng có cá hết trơn vậy đây. Cái này mấy cái dũng này dễ ăn lắm. Mùa này lúa chưa sắp chín rồi nè đó, thấy không? Lúa sắp chín người ta rút nước cái rô nhóc. Bữa nay mình đi cái đồng lạ nghe các bạn. Bữa nay đi cái đồng này là cái đồng mới, đồng sâu xa chưa ai khám phá. Nhái chứ hết gì. Mới đây ghé được con mương mà cũng thu hoạch khá rồi các bạn. Rô sạc bẫy trâu lóc đâu để chỗ xe đi. Có không? Mương này đã không? Wow, hoàn toàn cá gì chết hết luôn. Nói đầu quá kìa. Cái này lồng tông nhiều á. Thôi đi qua chỗ khác đi. Ở đây cái này quá trời luôn anh hai. Đi vô nữa kìa. Bắt cái tay mà không được con nào. Hốt đi lấy thằng cái gỗ. Nhiều nhóc rồi đó trời. Về cho ba mẹ cho má mày kho tiêu con đi. Đó hai con cá rô nè chị hai. Chiều nay kho tiêu là được một bữa rồi đó. Hai con rồi nè. Về hai con
Về nhắc hầu nữa rồi kho tiêu. Kho tiêu ngon lắm, kho bỏ tiêu nhiều. Còn này móc cái gì bánh Dũng này hoài. Mấy con lồng tông này đâu có hớt sâu với chi hớt lớp mặt đó kìa, lớp mặt nè lên như nè. Cái gỗ con công nó thưa á, vậy vết. Mai chiều lấy gỗ thưa một chút. Chỗ này tao nhóc mua rồi. Ồ, cái đó. Chỗ con quá trời luôn. Chở chú đít con rồi. Đi đít con điên luôn. Còn mấy con rồi đâu. Ủa, người vớt cái nhóc luôn. Rồi xong chơi qua mương khác đi. Cái rô nhóc luôn các bạn. Thằng này xúc bên này hoài vậy, có gì đâu mà xúc hoài với thằng Tú. Wow, bên này vô mảnh này các bạn ơi. Đâu vô Bữa nay không có cá lóc bự mà chỉ có cá nhỏ quá nhiều. Ngon dữ ha. Ừ. Đó, dính nhóc nữa. Gỗ vậy cũng chín kìa. Đó đó. Ừ. Đó. Giờ này nó mệt rồi đó, nó lên nhóc kìa. Giờ này đứng bắt còn được nữa. Nãy giờ quậy nó mệt như chó. Kìa. Ô, vô luôn rồi. Này chắc hồi cũng nửa thùng bê luôn rồi. Tao thì ba, tao ăn này Công ơi. Tao lại mày đứng nè. Tao vô nè. Giá thì đứng tao giá đi khỏi khác. Mình giá cho đít cà phê. Ôi cái này toàn nó đứng nó quơ cái có quơ cái này có. Cái ủ chết rồi kìa con. Có khi ủ sao trời. Đừng hôm qua đi chết rồi. Nắng nóng quá nó bay lên. Trời ơi bạn ơi, giờ này cái kìa. Cũng tiếp luôn. Đứng một chỗ mà cái giấc cũng chín đó. Nó bay qua đây nữa nè. Tụi mày đi chi cho mệt. Vậy hả? Giấc chút hơn nhỏ kia nữa. Vậy nữa ta. Nhỏ kia 5 kg mình 10 kg á. Nè. Mày giấc ít hơn tao không nữa. Tao không
có xém mà mình vớt nhiều không? Đừng hết đâu có vớt. Đâu có mở rồi. Đó, cái này nó lên đó. Tao đứng im một chỗ thôi à. Đó. Bỏ trình nè. Lần được. Kìa nó, kìa nó còn ụt nhóc kìa đó, đó đúng. Trời ơi, cái Dũng này dính nó được chưa đi uổng thiệt rồi đó. Nãy giờ hai đi là uổng hắn rồi đó. Về nay cho má kho chiên gì đó. Chiên giòn đi. Con cá bên này bé ơi, con cá lóc kìa. Cá lóc hay cá chê gì kìa. Cá lóc kiến hay con cá gì nữa đó, đó. Tao mới thấy nó quậy đây nè, ngay cái tay này xuống này đó. Đó đó. Hai cái này cái gì vậy? Trời quá là nhiều luôn rồi. Ăn đã rồi. Cá này cá gì vậy Quy? Chậu hoài á. Cá gì vậy? Chậu hoài là 7 chậu. Quá trời luôn, vớt cái nhóc kìa. Rồi đi hai nó cái hốc hồn cũng không có lóc. Thấy giống cái lóc. Đứng yên chỗ để tao vớt cho nè. Đi ra nó đi. Nè Quy, chỗ này có cái hang nè Quy. Hay là cái kiếm nó từ cái hang này đây nè. Trời, cá đâu mà cái Dũng bơi lớn bắt hoài bắt không hết luôn. Chỗ đó có cái hang gì đó gì không mò thứ gì? Cái lưng gì đó. Xúc hết ở trên á. Nhóc. Cho rất được cái một nè. Thì có hang đó. Một nửa cá vớt trong tay rồi. Gì cá vớt trong tay vừa hai. Nè cá vớt hả trong tay nè. Cá vớt đây nhiều quá ta. Nè cá bóng nữa nè trời. Cái này xúc cắt nữa thùng bê luôn. Đây về nhà ginh chở không nổi. Ơi cá rồi nó kìa kìa. Từ hai. Cái này nó nhảy xuống nè đó. Để tao chọn không? Trời đó mà. Ngập luôn. Vớt con cái này nó là về đủ rồi đó. Cái này về chia em hai cho. Tới đây đi, để tới đây. Bữa nay lời hôm qua nữa. Gánh tắm xong luôn giữa hai ơi. Nhóc rồi. Giữa hai thẳng tắm xong luôn. Đứa bỏ nhỏ rồi. Đứa bỏ nhỏ rồi. Có mấy trâu có vớt được 7 con. Tôi vớt được 13 con. Đây cá nè. Đây nè, đâu đây nhóc trên đó nè. Làm gì mà cá nó dính trên này nhóc luôn. Nè chỗ này nè, chỗ này nó nhảy đi nữa nè. Nghe cục đất này nè, cục sình này nè. Không phải ở dưới. Đó đó. Cá đâu nó lên. Vì cá không tưởng tượng được, bữa này nè nó ụt nó kìa, kìa thấy không? Đây một cái tay vớt rồi nè. Chữ hai gờ đỏ rồi chữ hai. Cá ai khủng thiệt. Chỗ nào không thấy cá luôn. Nãy giờ nha, thôi là chữ hai là đi là ổn không à. Đó kìa.
đó lót xuống ha. Dớt còn mưa luôn vậy. Trời, hai mẹ nó đi cho mệt, trời tôi đi chỗ tôi dớt đi nhá. Gai đâu? Hai mẹ gọi nó được dớt. Có gì không đâu có. Nào còn ta con mở đi. Mà nó dớt cho ta cũng chín trái. Trời, dớt cho ta chín có bơ vậy. Cũng mệt lắm rồi. Ở trong đây dớt con cua hả? Này con nói dớt bây giờ mai còn dớt tới ngày mai còn không hết nữa đó. Tao làm á, tao bỏ cái đó. Nè. Kìa nó còn lội lừ chứ chứ. Tao nè, mày lấy hay không? Tao 8 con. Nè tao, mày tao nữa nào. Đó, một chút mày kéo rồi. Tao. Kéo một cái này tao lên lộn. Tao 8 con. Trời, nó lộn đi trời, nó lộn đi. Tao 8 con. Mày đứng đi, tao vớt cho. Tao vớt cho mấy mày đứng lại. Trời. Cái này không có vớt gì hết. Vớt hả? Mày vớt cổ bự, tao vớt cổ nhỏ. Sao tao? Không, tao vớt cổ nhỏ. Tao muộn. Không. Ôi, trời nó bự cũng có. Gọi luôn hả? Nè, tao nhóc luôn hả? Tao đụng cho mấy nè, cho mấy nhóc luôn. Nãy nguyên cái gì tao bỏ qua mày hả con? Bỏ qua tao cái này ơi. Trời, cái này nó ngốc cái này nó ục lên kìa đó. Con điên còn đạp nó nữa. Con dễ kìa. Kìa, cái giờ này có nó ục kìa. Dế này giữa hai. Kìa, cá còn ục dưới rồi kìa. Mày dai như đĩa vậy. Con cá phi nữa ơi. Cái da. Mẹ mày văng luôn. Nửa thùng bê luôn các bạn ơi. Bỏ luôn hả? Nó nhóc luôn kìa. Tao cứ thật đẹp hết sức vậy ha. Ừ. Nè. Đó này cho nên người cũng đụng nữa đây. Tới chuyến hai cũng có. Đó đây nè. Đây cùng bên cái nhà kia đã luôn hay sao? Ừ. Nè, có cô nè. Ở vớt chứ con. Kìa. Nhiều dữ. Này tới sáng luôn á. Có Dũng một mà. Dũng một mà nhiều dữ. Này con hơi đi bắt ngoài biển. Dũng hai quá trời luôn ha Dũng hai. Ừ. Trời. Kìa còn với nhóc cho nữa kìa. Kìa đó nó còn quậy. Tôi nghĩ đi Dũng khác đi bắt hoài. Dũng thì nhiều quá rồi. Biết đâu là Dũng khác nhóc. Thả cho nó sống bớt đi. Thả nó sống bớt rồi tới mùa sau anh bắt tiếp. Trời ơi nhóc chứ. Thôi đi rồi ơi. Bắt hoài với cũng chán luôn. Nè, để chùa mẹ mới mốt hết giống nghỉ đẻ cho mấy mình khỏi vớt. Ừ. Chùa nó lên tí. Rồi chút xíu mình ra xong mình thả mà một vài con cho làm giống đi. Thôi nó hết rồi. Giờ con đứng chỗ vớt nãy giờ được xíu á. Bây giờ còn với hết nhóc kìa, thôi thả nó đi.
Chiều nay mưa xuống cho nó sống đi trời, nó quậy quậy chỗ này sau lưng kìa. Trời. Ê, thằng nào vớt 2 con gỗ nguyên đi thả không ơi. Kìa chỗ đó kìa nhóc luôn. Ê, thằng nào vớt nhiều quá. Vớt bóng xanh bớt đi. Để đi vớt. Ừ.